Nhận thấy một trong những nút thắt lớn nhất mà hầu hết chủ doanh nghiệp đều gặp phải chính là bổ sung nguồn vốn kinh doanh. Vốn chính là mạch máu của doanh nghiệp. Có vốn, bạn mở rộng được quy mô, đầu tư công nghệ, giữ vững lợi thế cạnh tranh. Nhưng nếu huy động vốn sai cách, doanh nghiệp không chỉ mất tiền mà có khi mất cả quyền kiểm soát.